Chào anh em nhé. Có thể là anh em ai cũng làm nghề âm thanh cũng gặp rồi, gặp cái trường hợp là âm thanh bị ù này, bị nhiễu này và không biết nguyên do là tại đâu. Thì một cái số cái lỗi cơ bản ấy, nó có rất nhiều lỗi về dẫn đến cái việc ù trong hệ thống âm thanh và người ta có thể gọi là noise á. Thì cái lỗi cơ bản nhất để anh em có thể loại trừ phòng ngừa được là anh em, thứ nhất là anh em dùng những cái dây tín hiệu có chất lượng tốt, nó không chập không nhiễu từ các cái cực sang nhau. Và thứ hai là có một cái mà có thể anh em có những người để ý rồi, có những người không để ý, đó là ở trên những thiết bị ấy, thì nó đều có tiếp địa để những cái điện thừa nó sẽ được truyền xuống mặt đất, tránh gây ra xung nhiễu vào cái hệ thống của chúng ta, làm cái tín hiệu nó bị ù nhá. Thì ở đây một số cái thiết bị thì nó sẽ có cái nút bấm ở đây, bấm xuống thì là nó sẽ tiếp mát, tiếp đĩa ra cái vỏ của cái thiết bị này, và nhả ra thì nó sẽ tiếp vào cái chân số 1 của những cái rắc tín hiệu cắm vào anh em nhé. Thì nếu mà anh em nhả ra mà các thiết bị khác của anh em mà có tiếp địa rồi ấy, thì anh em cắm tín hiệu từ cái thiết bị này đến cái thiết bị khác thì mặc định là thiết bị này cũng được tiếp địa dẫn từ cái thiết bị kia sang. Thế nhưng nếu có những cái thiết bị mà nó không đề pin 1 và ra vỏ như thế này thì mặc định nó sẽ tiếp điện ra vỏ của cái thiết bị nha anh em nhé. Mà anh em hàn dây theo cái cách thông thường ấy, thì cái chân 1 này nó cũng không thể có tiếp điện cho cái thiết bị này được. Đó. Vì vậy là tất cả những cái dây bên mình bán ra hay là mình hàn cho anh em thì thường là mình sẽ hàn tất cả những cái chân tiếp địa luôn như thế này, anh em có thể nhìn nhé. Đó. Nếu anh em nào mà có tự hàn DI những cái dây tín hiệu, dây thiết bị á, thì anh em nên làm như thế này, hàn cả cái chân tiếp địa ở cái rắc XLR Canon thông thường ấy, thì nó sẽ có 4 cái điểm để chúng ta lưu ý. Cái cực tiếp ra vỏ của những cái rắc thì anh em hàn nó vào chân 1, thì mặc định là những cái thiết bị mà có cái chức năng để tiếp địa bằng cực số 1 hay là tiếp địa mặc định ra vỏ ấy, thì nó đều được tiếp địa nha anh em nhé. Thì anh em mất thêm một chút thời gian mà anh em hàn từ cái, mình có thể gọi đây là chân số 4 đi, mình hàn vào chân số 1, thế là ok nhá. Đó. Thì ngoài ra những cái dây rắc thì anh em tốt nhất lên chọn những cái dây rắc nó chất lượng tốt. Thứ nhất là nó sẽ không bị lung lay những cái đầu này, khi hàn nóng ấy, thì nó sẽ hay bị chảy và nó lung lay những cái cực này nhá. Ngoài ra những cái dây ấy, thì cái chất liệu của đồng ở trong dây là một vấn đề, và chất liệu của cả những cái vỏ, cách điện rồi cách từ của những cái sợi dây ấy, thì cũng là vấn đề rất quan trọng nhá. Đó. Đấy, anh em cứ nhìn những cái ký hiệu này ở trên thiết bị nhá. Đó. Thì đây là tín hiệu tiếp địa bằng pin số 1, pin của cái rắc đóng, và dí xuống thì nó sẽ tiếp điện bằng cái vỏ của cái thiết bị này. Ngoài ra nếu mà anh em không tiếp địa, anh em muốn kỹ hơn thì anh em tiếp điện mỗi một cái thiết bị, anh em đều đưa một dây thiết bị ra để tiếp điện thì nó rất là nhằng, và anh em chỉ cần tiếp địa vào một thiết bị thôi, và các thiết bị cắm vào nhau bởi những cái sợi dây tín hiệu như mình vừa nói thì mặc định là cả hệ thống của anh em đều được tiếp địa nhá. Từ đó sẽ dẫn đến chất lượng âm thanh của anh em tốt hơn, ổn định hơn, và có những cái nguồn điện nó bị dư thừa, bị phóng ra một cái linh kiện nào đó, nó sẽ được truyền thẳng xuống đất và sẽ không gây ảnh hưởng đến những cái tín hiệu mà anh em mong muốn là ở trong các bo mạch, nó sẽ không bị ảnh hưởng đến tín hiệu âm thanh nhé. Đó là một trong số những cái kinh nghiệm và những cái lỗi mà anh em thường hay mắc phải trong khi làm âm thanh hay gặp nhé. Thì anh em cứ loại trừ dần và làm sao để hệ thống của chúng ta được an toàn nhất có thể. Xin chào anh em.